Asahan ang mas masiglang economic ties sa pagitan ng South Korea at Vietnam. Ito ang paniniwala ni South Korean President Lee Jae-myung at Vietnamese leader To Lam. Nagkasundo ang dalawang leader na buksan ang kanilang mga merkado at magtulungan na makamit ang bilateral trade na $150 billion pagsapit ng taong 2030. 또한 양국은 베트남에 진출해 있는 약 1만 개의 우리 기업들이 베트남의 경제 발전과 양국 간 상생 협력에 기여한다는 데 인식을 같이 하였으며 저는 베트남 내 우리 기업들의 안정적인 경제 활동을 위한 Hai bên nhất trí tiếp tục tạo thuận lợi cho thương mại, mở cửa thị trường cho hàng hóa của nhau, qua đó góp phần hoàn thành cái mục tiêu kim ngạch thương mại song phương đạt vào 150 tỷ đô la Mỹ vào năm 2030. Bukod sa pagpapalakas ng economic partnership, inaasahan na tatalakayin din ni President Lee at Secretary To ang pamumuhunan sa kanilang bansa.